Chào các anh chị. Chào buổi sáng. Chúc các anh chị một ngày mới vui. Thì bữa nay là tôi có hai vấn đề. Và vấn đề đầu tiên là tôi nói về vấn đề dung hòa cuộc sống. Còn cái vấn đề thứ hai là tôi nói về vấn đề thứ hai là tôi sẽ nói về gọi là việc làm và cơ cấu kinh tế của một đất nước. Nghĩa là làm sao một đất nước mà có thể gọi là giải quyết công ăn việc làm hết cho mọi người đó, để mà có thể nâng cao thu nhập. Cái này là mời các anh chị uống cà phê. Thì ở miền Nam của tôi là tôi uống cà phê, là tôi nói trong Việt Nam thôi nha. Còn người miền Bắc là người ta uống trà, người ta ít uống cà phê. Rồi thì tôi nói tới chuyện dung hòa cuộc sống. Dung hòa cuộc sống ở đây là cái trường phái của tôi nó khác với ông Phật Thích Ca nha, nó khác với ông Giêsu. Ông Phật Thích Ca ngày xưa ông đi tu nó khác với ông Giêsu. Ông Phật Thích Ca ngày xưa ông đi tu là ông chỉ gọi là ngồi một chỗ đó thôi. Rồi ông chỉ ngồi một chỗ đó thôi, rồi người ta cho gì ăn đó. Tức là ông kêu gọi mọi người sống hiền từ. Sống hiền từ thôi. Chứ ngoài ra thì cũng gọi là nó mà không phải cống hiến cho, nó là không có cống hiến gì cho xã hội thì nó cũng chưa đúng. Tức là có cống hiến, nhưng mà cống hiến ở cái phần gọi là phần đạo đức là chủ yếu. Nhưng mà đạo đức thì nó chỉ chiếm tối đa là chỉ có một nửa xã hội thôi. Còn trường phái của ông Chúa Giêsu cũng như vậy thôi. Tức là ông đóng mình ở trên cái thánh giá đó, nhưng mà ông vẫn vị tha cho xã hội đó, vẫn ăn vô cái trường phái đạo đức. Tức là đạo Hồi, đạo Phật hay là đạo Thiên Chúa hay đạo Tin Lành thì cũng đều là ăn vô cái trường phái đạo đức là nhiều. Còn đối với tôi ở đây không phải là không có đạo đức nha. Tôi ở đây tôi đang cống hiến hết cho thế giới mà làm sao không có đạo đức. Tức là có đạo đức, nhưng mà đạo đức nó không phải là chủ yếu. Còn đối với những cái trường phái đạo khác là họ là đạo đức là chủ yếu, chứ họ không có cái khác. Họ không có dấn thân vô chính trị, họ không dấn thân vô kinh tế để giải quyết cái khó khăn của người ta. Tôi đồng ý với các anh chị, sống là phải có đạo đức đó. Nhưng mà còn vấn đề giàu nghèo giải quyết làm sao? Ta nghèo giải quyết làm sao? Vấn đề chiến tranh giải quyết làm sao? Đạo đức không thì chưa có đủ. Không? Vì sao họ không thể như ông Chúa Giêsu đó, ông Phật Thích Ca đó, ông Mohammed rồi đó. Ông không có thể nào mà đưa thế giới được đi vào hòa bình. Mấy ông đâu đưa thế giới đi vào hòa bình, tại vì mấy ông không có dấn thân vô đó. Còn tôi thì khác, tại vì tôi đi sau mấy ông. Tôi thấy mấy ông không dấn thân thì tôi dấn thân. Mà ở đây là tôi lại không có cạnh tranh với mấy ông nha. Một lần nữa tôi nhắc lại các anh chị tôi không phải Phật, tôi không phải thánh gì chứ, tôi càng không phải ông Thiên Chúa. Tôi đâu có cạnh tranh với mấy ông. Tôi dấn thân vô để đưa thế giới đi về hòa bình, vậy thôi. Thì các anh chị lại ông Thiên Chúa đi, các anh chị lại ông Phật, lại ông Mohammed gì đó, chứ các anh chị đừng lại tôi không cần cái đó. Ở đây cái trường phái của tôi người ta ăn chay, còn tôi là tôi ăn rau nhiều hơn ăn thịt. Hồi nào tới giờ tôi vậy mà tôi ăn rau nhiều lắm, ăn thịt thì ít. Cái trường phái của tôi ở đây là nó dung hòa với mọi người. Cuộc sống của tôi là nó như một người bình thường. Nhưng mà chính vì cái cuộc sống của tôi là một người bình thường đó, tôi mới hiểu được những người bình thường họ cần cái gì. Thì tôi mới làm được những cái chuyện mà những bậc thánh nhân họ làm. Nhưng mà tôi là một người bình thường, tôi sống với mọi người. Nghĩa là tôi xuống núi rồi, tôi hòa đồng với mọi người thôi. Nghĩa là giống như bữa cơm ngày hôm qua thôi, cho cái gì tôi ăn đó. Có cơm ăn cơm, có thịt ăn thịt, có trứng ăn trứng, vậy đó. Thì cũng như ông Phật Thích Ca ngày xưa thôi, ông ngồi dưới gốc cây. Ông không có ăn chay đâu nghe các anh chị. Người Việt Nam đi tu cái đạo Bắc Tông của mình, Nam Tông là của Ấn Độ, còn Bắc Tông là của Trung Quốc đó. Trung Quốc là do cái ông Tổ sư Đạt Ma đó, là ông vẫy một chiếc giày để mà ông đi truyền đạo đó. Là mọi người ở bên Bắc Tông thì họ ăn chay, còn bên Nam Tông họ đâu ăn chay. Tức là cho cái gì ăn đó. Còn thực chất của đạo Phật luôn là cho cái gì thì ăn cái đó, chứ không phải ăn chay. Và đạo Thiên Chúa họ không đâu ăn chay. Tức là có cái gì ăn đó. Họ có ăn chay chứ không phải không ăn chay, nhưng mà chỉ một số ngày nhất định thôi, chứ không phải là ăn quanh năm. Tại vì mình sống mình phải hòa đồng với người ta, mình hòa đồng với mọi người để mà mình hiểu.
thì mình mới giải quyết cái rút mắc của người ta được. Đồng ý mình kêu người ta hiền thì được rồi đó, nhưng mà mình làm sao mình kêu hết cái xã hội nó hiền được. Nhưng bây giờ các anh chị kêu tôi hiền đi, nhưng mà cái người khác họ không hiền, họ đập tôi rồi sao? Phải không? Như vậy là đâm ra cái trường phái của các anh chị nó trở thành diễn dông. Trong khi các anh chị chỉ nói đi với một thành phần, còn cái thành phần còn lại các anh chị nói đâu có được. Mà các anh chị nói không được á, thì vô hình chung các anh chị kêu người ta hiền là các anh chị hại người ta. Phải không? Tại vì các anh chị không thể nào mà kìm được. Còn đối với tôi ở đây á, là mình hiền thôi chưa đủ. Mình phải giải quyết luôn cái rút mắc. Tại sao nó xảy ra cái vấn đề đó? Ví như chiến tranh, tại sao nó xảy ra chiến tranh? Họ tranh đoạt cái gì? Họ tranh đoạt lợi ích phải không? Thì mình ở đây mình dấn thân vô để mình phân chia lại cái lợi ích, để cho người ta cảm thấy rằng như vậy là phù hợp, như vậy là thỏa đáng. Mà nếu thỏa đáng rồi thì chiến tranh làm gì nữa, họ đâu có đánh lộn nữa. Chứ nếu mình kêu người ta hiền đi, như bây giờ 100 nước đi, tôi có thể kêu 50 nước người ta hiền từ, người ta đạo đức rồi đó. Nhưng mà 50 nước còn lại chắc gì đã hiền từ. Đó không? Mà đặc biệt đối với những người có tiền, những người có chức có quyền rồi đó, những nước mạnh đó, kia muốn kêu họ hiền chắc cũng hơi khó. Đó không? Cái trường phái đó thì nó không phải là diễn dông, nhưng mà nó không thể nào bao hàm hết cái xã hội được. Còn ở đây mình làm đó, mình không phải là đi tu, mà là mình dấn thân vô đó, để mà mình gọi là chung sống với mọi người. Ở phương Đông chúng tôi có một cái câu, không phải là phương Đông, cái câu đó là tôi cũng không biết là phương Đông hay phương Tây, tôi quên ông tác giả à. Nhưng mà ông có một cái câu đó rất là hay. Ông nói là phải can đảm để làm một vĩ nhân, nhưng mà còn phải can đảm hơn nữa để làm một người bình thường. Mà khi các anh chị đã can đảm hơn một vĩ nhân rồi đó, thay vì mình ngay với ông Phật Thích Ca rồi, đáng lẽ mình phải lên núi mình ngồi đó đó, mình tịnh, không, để mình kêu gọi mọi người để mà tu nhân tích đức gì đó. Còn ở đây mình can đảm hơn ổng nữa, là mình phóng vô mình làm luôn, là mình dấn thân vô đó luôn, chứ không phải nhà ông ngồi trên đó thôi rồi người ta cho cái diện ăn đó. Còn mình ở đây là mình dấn thân vô để mình giải quyết cái khó khăn của người ta. Thì cái trường phái của mình là nó mới mẻ hơn, tức là mình giải quyết cái 50% còn lại mà mấy ổng làm không được đó, ông Phật Thích Ca, ông Mohammed rồi đó, ông Chúa Giêsu rồi đó, mấy ổng chỉ kéo được có 50% là đi vô cái trường phái gọi là đạo đức hiền từ thôi. Còn 50% còn lại cái lợi mà giàu có đó, cái lợi mưu mô xảo nguyệt rồi đó, đủ thứ đó, nó thập lỗi chúng sinh đó, nó lộn xộn đó, mà mấy ổng không thể nào mà kéo vô được đó. Là tới lượt tôi đây, là tôi đi để mà tôi sắp xếp lại cái 50% còn lại của xã hội. Mà chính vì cái 50% đó mới tạo ra chiến tranh nha các anh chị. Mà ngày hôm nay để mà đưa thế giới đi về được hòa bình, nói chung tôi cũng không có công, công của tôi không phải gọi là lớn nhất, nhưng mà cái học thuyết của tôi, cái lý tưởng của tôi nó gọi là tươi đẹp nên mọi người đi theo. Và chính những người tổng thống đó, như tổng thống Mỹ Donald Trump đó, ông thủ tướng Đức Angela Merkel đó, ông thủ tướng Anh Theresa May rồi đó, hay là tổng thống Pháp Emmanuel Macron, hay là tổng thống Canada đó, thì những cái người đó, họ mới đưa thế giới đi về hòa bình. Giống như tổng thống Putin này vậy đó, ông chủ tịch nước Tập Cận Bình, hoặc là ông Shinzo Abe, Moon Jae-in, thì mấy cái tay đó, họ mới đưa thế giới đi về hòa bình, chứ không phải là tôi có lý tưởng thôi, chứ tôi đâu có nắm quyền đâu, tôi đâu có quyền lực gì đâu, đâu có quân đội gì đâu, tôi làm sao đưa thế giới đi về hòa bình được. Chính vì cái chỗ tôi dấn thân như chính trị, rồi tôi giải quyết thắc mắc, tôi giải quyết những cái khó khăn của những người đó, của những nước giàu, những nước nghèo. Rồi cuối cùng sao? Cuối cùng khi mà lợi ích được phân chia đồng đều, tức là ở đây đều không phải là bạn, ngày hôm qua tôi nói rồi đó, phân chia đồng đều tức là ai cũng có phần. Rồi thì sao? Ai cũng có phần rồi họ đâu có đánh lộn nữa. Mà nếu mà họ không đánh lộn nữa thì thế giới hòa bình. Chính những cái người đó là những người tổng thống nó mới đưa thế giới đi về hòa bình, chứ không phải là tôi. Các anh chị nhận định rõ nha, tôi không có phải làm ông cha nhà thờ, hoặc giả là tôi cũng không phải làm ông Phật. Gặp tôi không cần phải quỳ lại, tôi không cần chuyện đó. Thậm chí cho bây giờ luôn, mãi mãi về sau, thậm chí cho tới khi tôi qua đời luôn, các anh chị tạc tượng ghi tên thì tôi cũng không cần thiết mấy chuyện đó. Tức là không cần phải quỳ lại, không cần phải đốt nhang, không cần phải làm gì chứ, bình thường là được. Tại vì tôi là một người bình thường chứ tôi có phải thánh nhân đâu, tôi bình thường lắm. Ở đây mình mở cái trường phái mới, nó khác với ông Phật Thích Ca, nó khác với đạo Chúa, đạo Thiên Chúa, đạo Tin Lành,
hay là đạo Hồi của ông Mohammed đó khác. Ở đây mình không có quyền lại bất kỳ cái gì hết, mình không lại trời không lại đất luôn, mình chỉ là mình thôi. Mình dung hòa với cuộc sống thực tại là được, mình hiểu những cái gì xung quanh mình nhất là được, rồi mình dấn thân, mình giải quyết mọi chuyện. Đó không? Chứ đừng có gặp khó khăn rồi vô lại Chúa, không phải lại ông Phật thì ông cũng không có giải quyết được đâu, nói thiệt. Ở đây tôi không phải nó kêu các anh chị coi thường ổng, không phải vậy. Tức là cái trường phái của mình là chính mình sống là chính mình, phải không? Còn những cái chuyện gì đó mà mình cảm thấy hợp lý là mình làm, phải không? Còn cái chuyện gì mà tầm bậy quá thì đừng có làm. Thì đương nhiên khi mà mình làm như vậy là nội dung hình như là hết 60-70% của mình nó âm hưởng vô trong cái gọi là cái trường phái đạo đức của những cái đạo giáo. Mà đa phần đạo giáo chỉ kêu gọi con người ta sống có đức thôi. Còn tôi cái trường phái của tôi này nó đạo thì nó không phải đạo, mà gọi là chính trị gia nó cũng chả phải. Tôi cũng chả biết là gì, mà sau này đợi các anh chị đặt tên đi chứ tôi cũng chả biết cái này là cái gì nữa. Trường phái của tôi là kêu gọi con người ta sống dung hòa với xã hội, tức là dấn thân như đó và giải quyết khó khăn của người khác, giải quyết khó khăn của chính mình. Đó, tức là hãy là một người có ích cho bản thân mình, gia đình và xã hội. Nghĩa là khi mình có ích cho bản thân mình rồi, có ích ở đây nó không phải là có lợi ích không đâu, nó có trách nhiệm nè, có nghĩa vụ nè, phải không? Có học thức, nó có đủ thứ trong đó chứ. Tức là có ích cho bản thân mình chăm sóc tốt cho bản thân mình rồi đó, mình là con người đàng hoàng đó, thì gia đình của mình sẽ tốt, xã hội sẽ tốt. Nếu mà ai cũng như vậy hết trơn thì chắc chắn xã hội sẽ tốt, nhưng mà xã hội sẽ không bao giờ tốt được, tại vì còn nhiều thành phần khác nữa. Nghĩa là ngày hôm nay tôi mở ra cái này là 50% nó đã thuộc về đạo giáo rồi, là họ đã học được gọi là đạo đức là cái gì rồi đó. Vậy mà khi mà còn 50% còn lại sao học cái câu này, tức là dung hòa lợi ích. 50% còn lại là dung hòa lợi ích thôi, chứ không phải là đạo đức, mà mình nói chuyện hợp tình hợp lý với nhau thôi. Tức là mình sống theo cuộc đời sống thực tại, chứ không phải là tâm linh, không phải là phạm lỗi thì đi lễ xin ông cha nhà thờ để xóa tội, phải không? Để rửa tội vậy đó, không cần thiết mấy chuyện đó. Không? Mình phải là chính mình, và mình làm cái chuyện đó cho dù nó có sai trái hay nó có đúng đắn gì đó, là mình phải hoàn toàn quyết định về cái chuyện đó. Nó có ích cho mình không? Nó có ích cho gia đình mình không? Nó có ích cho xã hội không? Không? Phải rõ ràng cái chuyện đó ra mới được. Tức là cái chuyện phải mới nên nó là như vậy. Nó không phải là đạo giáo. Đạo giáo là dạy con người ta sống có đạo đức là xong. Không? Là người ta hy sinh bản thân mình cho người khác nào này kia đó, tùm lum hết trơn đó. Không? Bao dung rồi đủ kiểu hết trơn, rồi vị tha, rồi buông bỏ rồi kia đó, buông xả rồi kia đó, đủ thứ hết trơn đó. Nó nhức đầu lắm. Còn trường phái của tôi đơn giản lắm, là dung hòa lên. Tôi với anh bàn bạc nhau rồi xong, vậy rồi đó. Đạo đức là cái gì? Đạo đức là anh đi tu đi thì mới nói chuyện đạo đức. Còn ở đây mình là người bình thường trong xã hội, là mình nói chuyện dung hòa lợi ích, dung hòa với nhau từ cái lợi ích, từ cái trách nhiệm xã hội. Nếu như có 2 người con đi, một gia đình có 2 người con đi, thì người con thứ nhất làm gì, người con thứ hai làm gì, là 2 người đó tự bàn với nhau. Giờ giống xử đi, giờ mày nuôi cha tao nuôi mẹ là xong, giờ tao mày cùng làm đó. 2 người, có 2 người con thôi, mình bàn bạc rõ với nhau. Chứ để thôi mình không nói cái chuyện đó. Thằng anh nó nuôi hết đó, mà thằng em nó không chịu nuôi. Đó là cái trường phái đạo giáo đó là như vậy đó, là sống này chịu đựng đó, chứ không có rõ ràng. Phải không? Sống có đạo đức, chứ như bây giờ thôi tao làm anh tao nuôi hết. Còn thằng em nó tệ quá thôi kệ bà nó, mình cũng cu mang nó luôn. Còn này không có. Đối với tôi, trường phái của tôi là sống phải có trách nhiệm với bản thân mình trước, có lợi ích cho có cái ích cho bản thân mình trước. Từ lợi ích là trách nhiệm, nghĩa vụ rồi tùm lum hết trơn. Thấy không? Mình phải săn sóc được cái bản thân mình. Rồi lý do như 2 người con đó có ba mẹ thôi, tức là phải phân chia với nhau rõ ràng. Không, chứ không có cái vụ mà người này làm hết rồi người kia đứng nhìn. Mà trường phái đạo giáo nó lại đưa ra cái trường hợp đó. Tức là có những người quá tốt và những người ta lợi dụng cái lòng tốt đó. Người ta lợi dụng cái lòng tốt đó để người ta mưu cầu cái lợi ích cho bản thân của người ta. Người ta mưu cầu cái sự sung sướng gì đó tôi cũng chẳng hiểu. Tức là thấy người ta tốt rồi trèo lên đầu người ta ngồi đó. Đạo giáo nó sẽ mang tới cái chuyện đó. Hầu như tất cả
đạo Phật, đạo Thiên Chúa hay đạo Hồi vân vân, đều kêu gọi con người ta sống có đạo đức. Nhưng mà một khi người ta hiền từ quá rồi, sẽ có những người ta lợi dụng, người ta sẽ trèo lên đầu những cái người mà sống hiền từ đó. chứ đâu phải người ta ai cũng như mình, mà mình hiểu chuyện á, thì mình thấy người ta hiền á, thì mình cũng hiền, mình cũng đến thinh luôn. Người ta làm một á, thì thậm chí mình cũng làm thứ hai. Còn những người mà người ta lợi dụng, người ta gặp hiền quá, người ta trèo lên đầu người ta ngồi. Bởi vì mình mới đưa ra cái trường phái dung hòa lợi ích. Tức là người ta là có thể làm hai chuyện, nhưng mà chí ít thì mình cũng phải làm một chuyện. Chứ mình không ngồi không, mình trèo lên đầu người ta, hoặc giả là mình cướp cái thành quả của người ta. Mà đạo giáo thì không có giải quyết được cái chuyện đó. Đạo giáo chỉ kêu con người ta sống hiền từ thôi. Mà một khi người ta hiền từ rồi, cái chuyện hơn thua tranh đoạt người ta lại không muốn. Người ta không muốn bàn bạc, người ta không muốn phân chia cho rạch ròi. Còn cái trường phái của tôi là không phải là phân chia rạch ròi, nhưng mà phải có phân chia. Ví như tôi làm hai chuyện thì anh làm một chuyện, chứ anh đâu có ngồi không được. Phải không? Tôi làm ăn tôi mời anh qua, rồi tôi chia lợi cho anh, còn anh không làm tôi không chia. Vậy thôi. Nó rõ ràng. Mà cái trường phái đó thì nó thực tế hơn, nó hòa hợp với cuộc đời hơn, nó hòa hợp với xã hội hơn. Còn cái trường phái đạo giáo thì nó không có hòa nhập với xã hội được. Tại vì tôi nghĩ là chỉ có những bậc thánh nhân độ thôi, những cái bậc mà gọi là có cuộc sống, tức là một người bình thường mà có cuộc sống như một vĩ nhân đó, thì họ mới có thể làm được. Họ có cái cuộc sống, cái hành động như một vĩ nhân đó, tức là họ buông bỏ hết tất cả. Nhưng mà người bình thường nào mà làm được chuyện đó hả các anh chị? Đâu phải ai cũng làm được. Không? Nhiều người ta nóng vội, người ta nông nổi, nhiều người lợi dụng đồ cơ hội đủ thứ, khó mà làm được cái chuyện đó lắm. Bởi vì tôi mới mở cái trường phái này. Trường phái này là cho phép mình bàn bạc, nói chung không cần phải rạch rồi, nhưng mà phải bàn bạc để cho con người ta có trách nhiệm với cái chuyện người ta đã làm, có trách nhiệm với cái công việc đã được phân công. Không, nếu mà mình không bàn bạc, không người ta thấy ôi thằng đó nó làm hết rồi, ta để cho nó làm luôn. Phải không? Cái dở của đạo giáo nó nằm ở chỗ đó. Không, sống có đạo đức thôi chưa đủ, nhưng mà sống phải rõ ràng thì nó mới đủ. Tức là tôi có thể làm hai việc, nhưng mà anh phải làm một việc. Tại vì sao? Tại vì tôi với anh là anh em. Như tao nuôi ba mẹ, mẹ phải trợ cấp cho tao mớ tiền, chứ không có vụ tôi làm mình nên đâu. Không, anh em là anh em, nhưng mà cái nào đó mình phải rõ ràng, tức là phải có trách nhiệm. Chứ không thôi mình mà không nói cái chuyện đó, mình sống như đạo giáo ha. Là phải không? Thằng anh nuôi xong á, thằng em nó ôi kệ bà nó nuôi cho, để cho nó nuôi luôn đi. Mình mắc mớ mình xía vô làm gì cho tốn tiền. Đó. Đâm ra có những người thiệt là tốt, những người sống là quên mình luôn đó. Mà sao? Nó lại đẻ ra những cái người xấu, tao nói thôi luôn, nó xấu gọi là đê tiện luôn, nó xấu không có lời nào để mà nói luôn. Đó, trường phái đạo giáo là nó đẻ ra hai cái thái cực vậy đó. Còn tôi ở đây tôi nói về dung hòa ở đây. Tức là một khi mà bàn bạc rồi đó, thì thằng anh nuôi thằng em cũng đâu có ý lại được. Nó kêu mình gửi tiền, không gửi người mai chết dịch với nó chứ vẫn chơi hoài. Không? Đâm ra sẽ có những người không phải là tốt lắm, mà lại có những người không có xấu tới nỗi mà mức đê tiện. Vậy là được. Chứ còn mà đi theo đạo giáo có những người tốt cực kỳ luôn, những người cống hiến hết mình cho xã hội, cho đất nước luôn. Nhưng mà nó lại đẻ ra những cái người xấu gọi là đê tiện, xấu đê hèn luôn đó. Đó, trường phái đạo giáo là nó lại vậy đó. Ở đây tôi không nói đạo giáo sai nha. Nhưng mà cái trường phái của tôi nó sẽ bổ trợ những cái khuyết điểm của đạo giáo đang mắc phải. Tức là tôi dung hòa lại, làm gì tôi bàn vậy đó. Làm không, tức là ba mẹ là của chung, tao với mày chung, bây giờ tao nuôi, mày phải gửi tao mớ tiền, một tháng bao nhiêu tiền cũng được, có gửi là được. Nó rõ ràng, chứ không có vụ ấp a ấp úng ở đây. Anh em là anh em, phải nói chuyện rõ ràng. Tại vì chính vì cái chuyện đó người ta mới có trách nhiệm. Chứ nếu không người ta buông sủi luôn, ai làm gì được đó làm. Đó, chuyện phải đạo giáo là gì đó, nó đưa con người ta đến một cái chỗ tốt, nhưng mà nó vô hình chung là có những người ta lợi dụng cái lòng tốt. Rồi người ta thấy thằng này nó tốt quá, thôi kệ, bỏ cho nó làm luôn, giống vậy đó. Mắc mớ chúng ta vô làm gì cho nó mệt. Đó, đạo giáo nó sẽ đưa xã hội như vậy. Tức là nó đưa xã hội phân ra hai thái cực rõ ràng luôn. 50% là rất là tốt, còn 50% còn lại hỗn độn. Có những người vô cùng đê tiện, không, kẻ lợi dụng này, trục lợi nè, cơ hội nè, đê tiện đủ thứ. Là nó nằm ở hai thái cực luôn. Mà cái trường phái tôi cũng đi ngay trên chính giữa, để mà tôi kéo mọi người về phía chính giữa. Tức là hãy là một người có ích cho bản thân, gia đình và xã hội. Phải dung hòa được ba cái đó.
Chứ anh đừng tưởng thấy người ta làm xong rồi anh nín thinh lên để cho người ta làm luôn là không được. Thấy không? Tôi ở đây tôi không cần những người tốt quá, tốt vừa vừa thôi, không chừa cho người khác. Giống như một cái câu thôi mà anh em tôi từng nói với nhau, tôi với em tôi đó. Không, mình yêu người khác 5 phần thôi, mình chừa 5 phần còn lại để cho người ta nữa chứ. Chứ mình yêu người ta hết 10 phần rồi cái chỗ nào cho người ta. Ví như tôi vẽ một cái hình tròn thôi, tôi chia ra 10 phần anh yêu người ta hết 10 phần anh lấy hết trơn rồi, cái phần nào cho người ta. Giống như anh tốt vừa phải thôi, 5 phần thôi chừa cho cái chỗ cho người ta tốt chứ. Anh tốt 10 phần rồi anh lên làm ông Phật luôn đi, phải không? Anh tốt 5 phần thôi, chừa chỗ cho người ta không được 5 phần thì người ta cũng được 3 phần. Tức là người ta sẽ không có bị xấu. Các anh chị biết, các anh chị hiểu rõ cái vấn đề đó không? Chứ anh chị mà tốt 10 phần á, người ta sẽ ỷ lại và người ta sẽ trở thành một cái con người đê tiện khi nào mà người ta không biết. Đó, tức là tốt vừa phải thôi, 5 phần thôi. Tại vì cuộc đời chỉ có 10 phần thôi, các anh chị lấy hết 10 phần rồi. Các anh chị nói thôi, em tao nó dở quá, rồi dạ con tao nó dở quá, để tao sống luôn cái cuộc đời của nó rồi thôi, vậy các anh chị đi cắt cổ nó luôn đi cho rồi chứ đừng để anh chị nữa. Thấy không? Các anh chị tốt 5 phần thôi. Cho dù mình rất là tốt luôn đó, mình có thể tốt 10 phần luôn nhưng mà không nên làm chuyện đó, mình tốt 5 phần thôi. Cũng giống mình yêu ai cũng vậy, mình yêu 5 phần thôi, chừa chỗ cho người ta chứ. Mình yêu hết 10 phần giống có trái táo mình ăn hết trơn rồi còn gì nữa. Không, sự ngọt ngào tình yêu gì một mình anh mình lấy hết trơn người yêu người ta hết 10 phần rồi. Giống như mình sống tốt mình sống 5 phần thôi, còn chừa 5 phần lại còn người ta để cho người ta phấn đấu. Sống tốt gì anh bao bọc, anh bao che, anh làm hết trơn rồi vậy người ta làm gì? Có một gia đình thôi là 10 phần đó, mà các anh chị 10 phần tốt nha, mà các anh chị lấy hết 10 phần tốt rồi còn phần nào cho người ta. Ta quay lại thôi anh, giờ thôi kệ bà nó cho nó làm luôn đi, giống vậy. Từ khi đó phải không, các anh chị lấy hết 10 phần tốt rồi phải không, các anh chị sẽ chừa lại 10 phần xấu và người ta sẽ chuyển qua đó, người ta sẽ chuyển qua 10 phần xấu. Đôi khi người ta chơi lại các anh chị luôn không chừng nữa. Tôi nói thiệt á, nghĩa là các anh chị phải chừa cái phần tốt cho người ta. Phải không, các anh chị lấy 5 phần tốt đi và các anh chị lấy 3 phần xấu. Mặc dù các anh chị rất là tốt đó, nhưng mà các anh chị nên dung hòa với xã hội, dung hòa với anh em bà con dòng họ. Chứ các anh chị đừng có nghĩ là các anh chị sống như ông Phật Thích Ca là được, không có được sống như vậy phải không? Sẽ có những người rất là tốt mà nó lại đẻ ra những người vô cùng đê tiện. Không, mà cái điều các anh chị không muốn mà nó lại xảy ra chính vì cái chỗ các anh chị lấy hết phần tốt rồi không có còn phần nào cho họ hết trơn. Nên họ buộc lòng không trở thành người tốt thì họ trở thành người xấu chứ làm sao. Bây giờ chỉ có 2 đáp án thôi, A là tốt, B là xấu thôi. Nếu mà không ra A không tốt được thì nó trở thành B thôi là xấu thôi chứ đường nào. Tại vì sao? Tại cái gì cái phần A, cái phần tốt thằng anh nó lấy hết rồi, thì cái phần xấu để lại cho thằng em thôi chứ làm sao. Giống như Việt Nam có một câu rất là hay luôn đó, đời cha ăn mặn thì đời con khát nước đó, giống vậy đó. Tức là mình sống gì tốt vừa phải thôi, tốt 5 phần thôi, mình phải chừa 5 phần cho người khác. Nó chỉ có 10 phần thôi, mà nếu mình lấy hết 10 phần đó đó, cái người em mút của mình đó, nó sẽ chuyển qua 10 phần xấu và nó sẽ lấy hết 10 phần xấu luôn, và nó trở thành một cái kẻ vô cùng đê tiện luôn, vô cùng xấu xa đê tiện mà người đời phỉ nhổ. Tới lúc đó các anh chị cũng cắn lưỡi luôn, hai anh em trở thành hai thái cực ngay trong một gia đình. Cái chuyện này ở Việt Nam nó xảy ra rất là nhiều nha các anh chị, chứ không phải không có đâu. Mà tôi cũng tin rằng những người theo trường phái đạo giáo họ đều mắc phải cái chuyện này. Nghĩa là ngay trong một gia đình thôi, có những người rất là tốt và cũng có những người cực kỳ xấu, cực kỳ đê tiện. Tại vì sao? Tại vì cái phần tốt các anh chị lấy hết rồi. Cái chuyện này là cái chuyện xã hội, cái chuyện bình thường thôi chứ nó không phải là cái chuyện gì cao sang hết trơn. Các anh chị đừng nghĩ là nó ở trên trời dưới biển, nhưng mà nó ngay trong cái gia đình các anh chị. Đó là lý do tại sao, vì sao mà tôi phải dấn thân vô xã hội để mà tôi giải quyết mấy cái thắc mắc này. Vì sao tôi lại mở ra một cái trường phái gọi là dung hòa lợi ích, dung hòa xã hội, dung hòa cuộc sống. Tại vì tôi thấy rằng những cái kia nó không có thể nào thành công được. Nó đưa xã hội phân cực ra rõ rệt. Còn cái của tôi có phân cực thì cũng vừa vừa thôi, nó ngay chân chính giữa. Tức là tồn tại song hành với đạo giáo nè các anh chị. Cái trường phái của tôi nè, nó cũng gọi là một cái đạo giáo đó, nhưng mà nó không phải là đạo giáo, tại vì tôi cũng muốn đấu với mấy ổng. Rồi thì để tôi suy nghĩ đi, coi có gì hay nữa tôi nói tiếp. Chào các anh chị, chúc các anh chị thành công.